Xúc ơi, hôm nay chúng ta tiếp tục làm phần nào vậy? Hôm nay anh sẽ cố gắng hoàn thiện xong cái phần cửa sổ, rồi sau đó chúng ta sẽ ăn lấp nền ở phía trước này cho cao đi, để trời mưa nó không chảy vào nhà em ạ. Vâng. Anh uống nước đi. Em chăn vịt với gà xong hết rồi chứ? Vâng, em cho gà và vịt và cả đàn mèo ăn xong hết rồi anh ạ. Anh Trung này, chuyện hôm qua em nói với anh về việc của bố mẹ, chúng ta vẫn quyết định như vậy anh nhé. Đúng rồi em. Bởi vì nếu mà vợ chồng mình mà có bán mảnh đất đó cho bố mẹ, rồi sau đó thì bố mẹ cũng bán đi thôi, nên là anh không muốn bán cho bố mẹ đâu. Cả anh Pao cũng vậy, tối hôm qua thì anh cũng gọi điện cho anh ấy biết rồi đấy. Vâng. Thực ra bà ấy không phải là mẹ đẻ của em, bà ấy cũng chỉ là mẹ nuôi thôi em ạ. Chứ chúng ta cũng không thể đáp ứng mọi nhu cầu mà bà ấy đưa ra được. Vâng, trong khi chúng ta cũng biết được mục đích của mẹ là muốn sở hữu mảnh đất đó để rồi bán đi anh ạ. Cho dù mục đích của mẹ như vậy, nhưng họ vẫn là bố mẹ của chúng ta, nên chúng ta cũng vẫn phải trân trọng họ. Nhưng việc gì đúng thì chúng ta vẫn phải tiếp thu, còn những việc gì mà chúng ta cảm thấy không hợp lý thì chúng ta cũng không thể nghe theo đâu anh ạ. Em nói đúng rồi đấy. Mọi việc thì chúng ta cứ quyết định như vậy đi em ạ. Cho dù bố mẹ có giận chúng ta đi chăng nữa thì chúng ta cứ kệ họ đi. Vâng ạ. Tất cả chúng ta cũng chỉ muốn tốt thôi. Nhỡ sau này có xảy ra chuyện gì, chúng ta cũng không thể nói ngại được anh ạ. Đúng rồi đấy. Thì hôm nay chúng ta sẽ hoàn thiện ngôi nhà này à anh? Hay là chỉ làm đến phần cửa sổ thôi ạ? Hôm nay thì anh sẽ làm nốt cái phần cánh cửa sổ còn lại và cái cánh cửa, phần trang trí ở vách tường phía trước này của mình. Vâng. Thế hay hôm nay em đi thu hoạch chứ? Hay em có giúp được gì cho anh không ạ? Hôm nay thì em đi ra chợ thì em mua cho anh ít vật dụng như dây điện và bóng đèn để về đây để anh đấu điện từ phía nhà dưới lên trên nhà trên để cho nó sáng em ạ. Vâng, như vậy cũng được ạ. Anh cần em mua giúp anh những gì vậy? Anh cứ ghi ra giấy đi, rồi em sẽ đi mua cho anh ạ. Em mua cho anh 2 bóng đèn và 30 mét dây điện. Và ổ cắm, phích cắm nữa. Vâng. Với lại anh cũng thấy quần áo của em cũng cũ rồi, thì em cũng nên mua lấy một vài bộ để em mặc, chứ lúc nào em cũng mua cho anh và các con. Vâng. Anh cứ ghi đầy đủ vào nhé, để em sẽ mua mang về cho anh ạ. Em tới cửa hàng thì em mua thêm cho anh một dàn đèn trang trí nữa nhé, để mình trang trí cho ngôi nhà mình nó đẹp. Em cứ mua theo như vậy cho anh là được rồi. Đèn trang trí mình mua loại bóng to hay bóng nhỏ hả anh? Em cứ mua cái bóng nào nó to bằng cái chén này của mình là được. Vâng, vậy để em sẽ đi tìm và mua ạ. Anh xem có thiếu gì nữa không để em mua cho đầy đủ ạ? Để kiểm tra lại này. Em mua thêm cho anh 2 đuôi đèn thắp sáng nhé. Vâng. Thôi bây giờ có khi là em cứ đi chợ đi, để anh ở nhà anh làm nốt việc nhà còn lại. Vâng, vậy em đi anh nhé. Vậy em đi chợ đây anh ạ. Em nhớ mua thêm cho em một vài bộ quần áo mà mặc nhá. Vâng ạ. Mình cũng không thể ngờ rằng bố mẹ mình lại còn
có suy nghĩ rằng là muốn mua cái mảnh đất của mình rồi lại bán đi như vậy được. Mình cảm thấy rất thất vọng về chuyện này. Thôi bây giờ mình sẽ đi làm nốt cái cánh cửa sổ kia đã cho nó gọn gàng. Được rồi, mình ra mình sẽ cắt gỗ để mà làm cánh cửa sổ. Em xem bộ quần áo nhé. Cái này có cỡ nhỏ hơn. Làm cỡ M, cỡ S thôi. Chiều mà tầm 45 giờ nghỉ sớm thì chiến đấu sớm nhá.
có size S không? Cái kiểu như này. Treo trên này à? Nhìn cái quần này đẹp nhưng mà cỡ to quá. Ở nhà con tính hết rồi, một size Y. Con nhắc hết rồi. Quần này rộng thế. Em ơi, có chỗ thử áo không? Cái quần này nó cũng nhỏ. Cái quần này á? Dạ vâng. Cô vừa không cô? Nhìn không được này. Vừa đấy cô. Ra xây dương đấy nhá. Áo này nhìn đẹp nhưng có vẻ cũng hơi ngắn. Mình phải chọn cái khác. Nếu mà cô muốn cái dài hơn thì là cái bên cạnh ấy. Cái dài hơn Cái ạ? mẫu bên cạnh thì nó sẽ dài hơn. Vâng. Chị có cái áo này nhé. Dạ vâng chị cứ thử. Thật lòng hào. Cái áo này đẹp hơn này em nhỉ? Chị lấy bộ này nhá. Chị thay ra đã.
áo này bao nhiêu tiền nhỉ? Áo này 250, nếu mà chị lấy em tính 220. Còn cái quần này. Mẹ ơi, quần này bao nhiêu đây? Một cái đấy. 140 ạ. Bớt đi cho chị đấy. Chị có lấy cả bộ không ạ? Chị lấy cả hai. Mẹ ơi, chị lấy cả bộ thì tính chị bao nhiêu? Cả bộ là 330. Vâng ạ. Với lại cho chị. Vâng. Em nhập cho. Tìm cái tiền em ơi. Vâng, em xin. Xin nhé. Mua như vậy thôi. Bây giờ cũng phải mang đồ về để cho anh Trung còn làm. Lấy rồi. Vâng. Chúng ta đi cũng một đoạn đường dài rồi. Thì bây giờ chúng ta đứng đây để mình để nào một lát. Vâng, đây có bóng cây cũng mát ông ạ. Cũng được. Tôi cũng có tính rồi ông ạ. Bây giờ mình đi cứ bắt xe mãi cũng mất khá nhiều tiền. Mà xuống xe mình đi bộ thì cũng vất vả ông ạ. Thôi, tôi sẽ mua cho ông cái xe nhé. Nhưng mà tôi thì lúc trẻ tôi mới đi được xe. Bây giờ lâu lắm rồi tôi cũng không đi thì bây giờ không biết là có đi được không. Thế bà định mua cho tôi xe gì vậy? Tôi sẽ mua cho ông một chiếc xe máy ông ạ. Xe máy thì tôi vừa nói với bà là thời trẻ tôi còn đi được, bây giờ già rồi thì không biết là còn đi được nữa hay không. Nếu như ông không biết đi thì tôi sẽ dạy ông. Thế cũng được, nhưng mà lâu rồi tôi cũng không sờ lên xe. Tôi đã nói chuyện với con Duyên rồi. Bà để cho một miếng đất để làm nhà, rồi để làm cả trang trại nữa. Mà ông lại chẳng ủng hộ tôi, ông lại cứ bênh con Duyên là sao? Nhưng bà phải hiểu rằng bây giờ các con nó vẫn còn vất vả, nó khó khăn thì mình cũng phải lựa. Chứ bây giờ bà cứ như vậy thì tôi cũng rất khó nghĩ vậy. Ông không phải khó nghĩ, ông cứ nghe tôi. Ông muốn gì thì có cái đó, tôi sẽ mua cho ông. Thì ông sẽ nói với con Duyên, bảo nó để cho miếng đất, rồi chúng ta làm gian nhà gian cửa để mà xây dựng trang trại để chăn nuôi ông ạ. Nhưng mà vợ chồng nhà Duyên nó cũng đã nói với mình rồi là nó sẽ không bán cho mình, và mình chỉ có đến đấy làm nhà và làm trang trại ở đó ở, chứ nó không bán cho mình đâu. Chẳng qua là hôm qua là có Sung ở đấy, cho nên là con Duyên nó nói vậy thôi ông ạ. Hay là như vậy? Vâng. Hôm trước thì Sung cũng đã nói với tôi là Sung cũng muốn bán mảnh đất đó cho Pao, nhưng mà tôi cũng ngăn cản. Tôi bảo là nếu như bán cho Pao thì phải để lại cho vợ chồng nhà mình. Ông nói thế là cũng đúng đấy ông ạ. Bây giờ ông cứ lại cho con Duyên đi. Ông nói chuyện với con Duyên mà để những đất đó cho chúng ta, còn đừng bán thằng Bao nữa. Bà nói như vậy là cũng đúng, nhưng mà việc này thì cũng phải từ từ đã bà. Vâng. À, thì ra là hôm qua cậu Sung gọi điện cho mình không muốn bán đất cho mình là vì cậu ấy đến ngại bố mẹ cậu ấy.
thôi không sao, mình cũng không thể trách móc cậu ấy được. Bây giờ mà chúng ta đến nhà Sung và Duyên ấy, để mà làm nhà trên mảnh đất đó mà Sung và Duyên cũng không lấy tiền mà cho ông ta ở đó thì tôi thấy rất là ngại bạn. Hay là bây giờ chúng ta đến nói chuyện thuyết phục vợ chồng Sung và trả thêm tiền không thì để cho Sung Duyên liệu có bán cho mình hay không. Ông ạ, bây giờ ông cứ đến nói chuyện con Duyên đi. Về hôm đó là có Sung, con Duyên nó ngại đấy. Thì ông cứ thuyết phục con Duyên đi. Còn riêng việc con Sung thì ông cứ để cho tôi lo. Thôi, bây giờ tôi có việc cần phải đi. Thế ông cứ đến nhà con Duyên để thuyết phục lại con Duyên nhé. Bà, hôm qua thì vợ chồng Duyên cũng đã nói như vậy rồi. Thì bây giờ mà bà nói để tôi đến thuyết phục con Duyên thì tôi cũng cảm thấy rất là ngại bà. Ông cứ cố gắng đến thuyết phục con Duyên. Còn Sung thì ông cứ để tôi lo. Ông cứ yên tâm. May mà hôm nay mình đi xem đất ở trong này, mình mới tình cờ nghe được câu chuyện của hai bác muốn chiếm hữu mảnh đất của Sung và Duyên. Có thể mình sẽ phải đến nhà vợ chồng Sung để nói cho vợ chồng ấy biết về tình cảnh hôm nay mới được. Thôi, ông đợi đến nhà con Duyên, nói chuyện với con Duyên nhé. Bây giờ tôi đi đây nhé. Bây giờ mà mình tới đó để mà nói chuyện với vợ chồng Sung thì bây giờ không biết nói như thế nào nữa. Mình cũng thấy ngại quá. Chào bác. Sao? Vâng. Bác đi đâu qua đây vậy? Tôi cũng đang đến nhà con Duyên có chút việc đó. Vâng. Cậu đi đâu vậy? Dạ cháu vừa vào trong này để xem miếng đất ở trong này bác. Có mua được không ạ? Nhưng mà miếng đất ở trong này đẹp quá nhưng mà người ta bán giá cao quá. Vậy ạ? Vâng. Hôm trước thì cháu cũng định mua miếng đất của Sung rồi. Nhưng mà Sung lại không bán cho cháu nữa. Tại vì hôm qua cậu ấy gọi điện lại cho cháu bảo là không bán miếng đất đấy cho cháu nữa. Như vậy ạ? Vâng. Cậu cứ đi tìm mảnh đất nào mà nó phù hợp với cái túi tiền của cậu thì cậu mua. Còn chỗ nhà Sung ấy thì tôi nghĩ rằng là đường xá bây giờ nó đi lại thì nó cũng khó khăn hơn. Thì mà hơn nữa thì vợ chồng Sung nó cũng không bán đâu cậu. Vâng bác. Thực ra thì hôm trước vợ chồng Sung cũng đã ý định là bán mảnh đất đấy cho cháu rồi. Nhưng mà cũng chỉ vì bác nói với chuyện với vợ chồng Sung nên bác bảo với vợ chồng Sung là không nên bán mảnh đất đấy cho cháu. Nên cháu mới không mua được cái mảnh đất đấy. Đúng rồi đấy cậu ạ. Vợ chồng nhà tôi thì cũng ở ngoài thị trấn kia thuê nhà. Nhưng bây giờ giá thuê nhà thì nó đắt. Tôi vào tôi nói chuyện với vợ chồng Duyên cũng bán cho tôi một ít để tôi làm nhà ở. Nhưng mà vợ chồng Sung cũng lại không bán cho tôi mà chỉ cho tôi ở đấy thôi. Chính vì việc đó nên là tôi cũng khuyên vợ chồng Sung là cũng không nên bán mảnh đất đó cho cậu đấy. Thì ra là bác cũng muốn mua mảnh đất đó nên bác mới bảo với vợ chồng Sung là không nên bán cho cháu đúng không ạ? Đúng rồi đấy cậu. Cháu cũng chỉ muốn mua một mảnh nhỏ để cháu dựng nhà ở thôi. Chứ cháu cũng không có tiền để mua cả mảnh vườn lớn đấy đâu bác ạ. Vậy à? Vâng. Bác thử nghĩ lại xem, những lúc mà bác khó khăn nhất, lúc mà bác không có chỗ ở, cháu đã cho bác ở nhờ ngôi nhà cũ của cháu. Cháu còn dựng lại ngôi nhà cũ đấy cho bác ở. Ngay cả những lúc mà chuyện của Hiền nhờ bác nữa, cháu cũng đã bỏ qua rồi. Vậy mà bác lại đối xử với cháu như vậy. Việc này thì tất cả là cũng là do vợ của tôi thôi. Bà ấy cũng muốn mua hết mảnh vườn đó. Thực ra thì tôi cũng không có ý gì đâu. Mà thôi, bác đã nói với vợ chồng Sung như vậy rồi thì thôi cháu cũng sẽ không mua mảnh đất đấy nữa. Và cháu cũng sẽ đi tìm một mảnh đất khác phù hợp với số tiền của cháu. Vâng, cậu tốt nhất là cậu cũng đi tìm mảnh đất khác. Còn vợ chồng Sung nó cũng không bán nữa đâu. Vâng, thế thôi cháu đi trước đi ạ. Vâng.
cũng là may mình cũng thuyết phục được ông ấy để lấy lại miếng đất của con Duyên để mình bán. Nếu như mình giải quyết được Sung thì mọi việc rất dễ dàng cho mình. Hôm nay chồng mình cũng đã vào trong chỗ con Duyên thuyết phục con Duyên rồi. Còn chỗ chuyện của Sung mình đã bàn với cháu mình hôm qua rồi, để thuê người để mà làm việc với Sung. Nhưng mà nếu mà làm như thế thì cũng mất một số tiền hơi lớn đấy. Lần này mình làm mà không thành công thì chắc chắn cảnh sát sẽ bắt mình. Nhưng thôi, lần này mình sẽ làm thật chắc chắn và cẩn thận, không để cho ai biết. Nếu mà lần này mà thành công vụ việc này thì mình sẽ chắc chắn sẽ có một món tiền lớn. Nhưng thôi, mình bây giờ mình đi thuê người thôi. Phần cửa sổ hai bên cánh thì mình cũng đã làm xong rồi. Bây giờ mình sẽ mài nhẵn ở khu vực phía trước. Tôi đang mài bóng cái phần cũ mà cho nó sạch đẹp ngôi nhà của tôi anh Tao ạ. Tôi thấy cậu mài bóng lên nhìn cũng sạch phết rồi đấy, thì nó sáng nữa. Vâng. Anh đã xin được việc làm chưa? Hôm qua tôi đi phỏng vấn rồi nhưng mà người ta chưa có thông báo. Vậy à? Duyên đâu rồi cậu? Vợ tôi đi mua ít đồ điện rồi anh Tao ạ. Vậy thôi, tôi mời anh ra bàn ngồi uống nước đi. Bởi vì tôi vừa mài chỗ này nên là vẫn cần bụi.
Tôi vừa làm ở quanh khu vực này nên là bàn ghế của tôi vẫn bẩn. Anh thông cảm cho tôi nhé. Không sao đâu. Mời anh uống nước đi. Tối hôm qua thì tôi cũng rất bất ngờ khi cậu gọi điện thông báo cho tôi là sẽ không bán đất cho tôi nữa. Tôi không hiểu tại sao cậu lại suy nghĩ lại à? Vâng anh ạ. Hôm qua thì tôi cũng bảo anh rồi đấy. Nên là anh hãy thông cảm cho tôi nhé. Thôi không sao đâu. Sáng nay thì tôi cũng đã đi tìm mua đất ở chỗ vị trí khác rồi. Thì anh đã mua được chưa? Tôi đang xem xét thôi, nhưng mà người ta trả giá cao quá nên tôi cũng chưa mua được. Vậy ạ? Cậu Sùng này, có chuyện này không biết là tôi có nên nói cho vợ chồng cậu biết hay không? Chuyện gì vậy anh Tao? Anh cứ nói cho tôi biết đi ạ. Sáng nay ấy thì lúc mà tôi đi trên đường đấy, tôi đi xem mảnh đất ấy, thì tôi cũng tình cờ gặp bố mẹ cậu. Vậy ạ? Và tôi nghe được câu chuyện giữa bố mẹ cậu nói chuyện với nhau. Tôi cũng không nghe rõ đâu, nhưng mà tôi chỉ nghe rõ được mấy câu là mẹ cậu nói với bố cậu là muốn nói thẳng ra là muốn chiếm đoạt cái mảnh đất của cậu để bán cho người khác đấy. Thật là anh Tao? Còn một chuyện nữa là mẹ cậu bảo với bố cậu là hãy về nói chuyện với Duyên, còn riêng cậu ấy thì mẹ cậu sẽ tìm cách xử lý cậu đấy. Thế lại còn có chuyện đó nữa ạ? Lúc ấy tôi ở xa quá nên tôi cũng nghe không rõ đâu. Vâng. Chuyện này thì vợ chồng tôi cũng đã biết rồi. Vợ chồng tôi cũng đã đưa ra quyết định là không bán đất cho bố mẹ tôi. Nếu mà chuyện này cậu đã biết rồi thì tốt quá. Nhưng mà tôi vẫn khuyên cậu là hãy đi đâu ấy thì hãy cẩn thận. Bà ấy đang nhắm đến cậu đấy. Vậy à anh Tao? Thật này ấy thì cũng tình cờ là tôi nghe được thôi, nên tôi mới phải đến đây ngay để nói cho cậu biết, để cậu còn đề phòng bà ấy. Vâng, anh nói như vậy thì tôi cũng cảm ơn anh rất nhiều. Chắc chắn một lúc nữa bố cậu cũng sẽ tới đây đấy, để nói chuyện về cái chuyện mua đất của cậu đấy. Vậy à? Lúc ấy thì tôi cũng nghe được thấy mẹ cậu bảo bố cậu phải đến đây nói chuyện với vợ chồng cậu mà. Vâng, tôi cũng cảm ơn anh rất nhiều. Hôm nay chắc tôi không giúp được cậu làm nhà nữa đâu. Hôm nay tôi chắc cũng phải bận rồi. Thôi anh Tao ạ, bây giờ ngôi nhà của tôi cũng đã hoàn thiện rồi. Tôi cũng cảm ơn anh là trong thời gian vừa qua cũng giúp đỡ vợ chồng tôi rất nhiều. Chắc là tôi phải đi về thôi. Mà tôi cũng khuyên vợ chồng cậu là đi ra đường hãy cẩn thận. Vâng. Thế tôi đi về đấy. Vâng. Anh đi về nhé. Tôi đi về đây. Vâng, tôi vào làm. Không biết bây giờ mình tới một cái duyên thì nói vợ chồng nó nghe được không. Bố đi đến nhà con à? Con đi chợ về thôi rồi. Vâng, con đi chợ mua ít đồ về để anh Sung lắp đặt ở nhà bố ạ. Về à? Bố lên xe đi, để con chở bố về luôn ạ. Thôi con, gặp con đây thì chuyện này bố cũng muốn nói với con câu chuyện này. Con cứ cho xe vào chia đường. Có chuyện gì vậy bố? Sao bố không về nhà con, rồi có cả anh Sung ở đó, rồi chúng ta nói chuyện ạ? Thôi chuyện thì của bố thì bố cũng muốn nói với con thôi. Còn có Sung đó thì cũng không tiện con ạ. Con cứ cho xe thì con nói chuyện. Vâng ạ. Bố có chuyện gì muốn nói với con vậy ạ? Cũng vì chuyện hôm qua thôi. Bố muốn nói với con là thôi vợ chồng con cũng
cố gắng là bán cho bố cái mảnh đất vườn còn lại đấy để bố mẹ làm nhà và sinh sống ở đó. Con cũng đã nói với bố rồi, nếu bố và mẹ muốn về đây ở cùng với vợ chồng con thì bố mẹ cứ tới dọn tới đây. Nếu bố mẹ muốn làm nhà ở riêng, vợ chồng con cũng hỗ trợ làm cho bố mẹ. Còn việc bố bảo vợ chồng con bán lại đất cho bố mẹ thì vợ chồng con không bán đâu ạ. Sao con lại khó khăn với bố mẹ như vậy? Bố mẹ cũng chỉ muốn có một ngôi nhà riêng và một mảnh đất để mà bố mẹ sinh sống thôi. Chứ còn đối với con thì không sao. Nhưng mà Sung thì nó lại khác con ạ. Con thấy cũng không khác gì đâu bố ạ. Bởi vì con và anh Sung làm gì cũng đã có sự bàn bạc và thống nhất với nhau rồi. Anh Sung cũng rất thoải mái, cũng muốn bố mẹ về đây ở cùng với vợ chồng con. Nếu bố mẹ muốn làm ở trên phần đất còn lại, anh ấy cũng đồng ý mà. Anh ấy đâu có khó khăn với bố mẹ đâu à. Bố mẹ cũng chỉ muốn rằng bố mẹ sẽ đứng tên ở trên mảnh đất đó chứ không phụ thuộc vào các con. Và cũng không muốn sống trên mảnh đất để mà phụ thuộc các con đâu. Nhưng bố có dám chắc rằng sau khi bố mẹ đứng tên quyền sử dụng đất thì mẹ con sẽ không bán phần đất đó đi không ạ? Lần trước ấy, thì cũng là do bố hồ đồ, bố tin tưởng Ngân Long. Cho nên là mẹ con mới làm như vậy thôi. Chứ còn thật ra thì mẹ con rất thương bố đấy. Thật vậy à bố? Ừ. Nếu bố mẹ cũng chỉ cần có phần đất để xây nhà để ở, nhưng tại sao mẹ con lại cần mảnh đất rộng như vậy à? Bố mẹ cũng cần mảnh đất rộng để mà còn tăng gia và mở rộng trang trại nữa con ạ. Nhưng chỗ đó rộng như vậy, nếu mẹ con mà giải phóng mặt bằng ở chỗ đó thì cũng mất khá nhiều tiền đấy bố ạ. Nhưng trước mắt bây giờ thì bố mẹ có đến đâu thì bố mẹ làm đến đó, còn làm dần con ạ. Con hỏi thật bố nhé, bây giờ bố và mẹ muốn sở hữu phần đất đó để làm nhà và làm trang trại hay là muốn sở hữu để bán vậy à? Bố và mẹ cũng đã bàn bạc với nhau là về đó là làm nhà ở để mà gần các con thôi, cũng không có mục đích gì đâu. Con lại nói như vậy, chẳng lẽ con lại không tin tưởng bố hay sao? Tại vì chuyện này con cũng thấy có nhiều điểm lạ lắm bố ạ. Nếu bố mẹ muốn về ở cùng với vợ chồng con, chúng con cũng rất thoải mái để bố mẹ sở hữu cái phần đất còn lại đó. Nhưng việc vợ chồng con không bán thì tại sao bố mẹ vẫn kiên quyết muốn anh Sung phải bán đất cho bố mẹ vậy ạ? Đây cũng lại là một việc rất quan trọng. Tại sao bố không cùng con về nhà con để gặp anh Sung rồi chúng ta cùng nhau nói chuyện này ạ? Bố lại phải gặp riêng con thì con cũng không thể tự giải quyết được đâu. Nhưng mà về bây giờ mà nói chuyện với Sung thì bố chắc chắn rằng là Sung sẽ không bán lại mảnh đất đó cho bố đâu. Nhưng việc này là việc của gia đình con thì vợ chồng con cũng cần phải bàn bạc rồi thống nhất, chứ một mình con không tự quyết định được ạ. Đây là bố nói chuyện riêng với con thôi. Còn con cứ về nói chuyện lại với Sung và cố gắng là khuyên Sung bán lại cái mảnh vườn đó cho bố mẹ, để bố mẹ làm nhà và sinh sống ở đó. Bố nói như vậy khiến con cảm thấy khó xử quá ạ. Cũng mong bố thông cảm cho con, nhưng con cũng không thể đồng ý với bố việc con về khuyên anh Sung bán đất cho bố đâu ạ. Bây giờ mà con nói với bố như vậy thì mà bố bây giờ tới mà nói chuyện với Sung thì Sung cũng không thể bán cho bố mảnh đất đó được đâu. Thì con và anh Sung cũng bàn bạc rồi, vợ chồng con không đồng ý đâu. Còn bố mẹ muốn tới đó ở thì bố mẹ cứ ở. Con đã nói như vậy thì bây giờ bố cũng không muốn tạo áp lực với con nữa. Bố đi về đấy. Từ bây giờ thì bố cũng không tới nhà con nữa đâu. Bố cứ đến nhà con đã, dù sao bố cũng đã tới đây rồi ạ. Thôi, bố đi về đây. Bố về sẽ bàn bạc lại với mẹ con. Hay để con đưa bố về nhá. Thôi. Lần này chúng tôi kiên quyết đúng như vậy. Thì ra bố mẹ cũng đã có sự bàn bạc kỹ lưỡng với nhau rồi. Nhưng mình cũng thật bất ngờ. Bố cũng chỉ về đó hòa thuận với mẹ một thời gian thôi. Bây giờ bố lại thay đổi như vậy sao? Tại sao mình nói như vậy rồi mà bố vẫn không hiểu cho mình nhỉ? Vợ chồng mình cũng chỉ mong muốn bố mẹ về đây ở cùng với vợ chồng mình cho vui. Nhưng bố mẹ lại có suy nghĩ khác. Bố mẹ lại muốn vợ chồng mình bán đất để sau này mẹ lại bán đi sao? Thôi, vợ chồng mình cũng vẫn kiên quyết là sẽ không đồng ý bán đất cho bố mẹ như vậy.
Tất cả mình cũng chỉ muốn tốt cho bố mẹ mà thôi. Còn phần vườn còn lại, anh Sông cũng nói rằng anh ấy sẽ mở rộng và phát triển trang trại ở đó. Nên cái việc bố và mẹ có tới đó phát triển trang trại hay không thì cũng tùy thuộc vào bố mẹ thôi.